Em mến chào các bạn. Hello everyone, welcome to the Nail Tip Show. Today I'll be sharing with you a couple techniques on how to achieve a French Ombre. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn vài cách technique để các bạn làm French Ombre. Nhưng mà hôm nay em sẽ dùng French mà màu trắng với lại cái hồng mà có tí glitter. Em nghĩ cái kiểu mẫu này các bạn cũng rất là thích. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. So for today's tutorial, I'm using a Tony Lee acrylic product number 4, which is like a soft white. And I'm also using this really pretty pink number 7, gorgeous glitter with like a cover, slightly sheer as well, but it's gorgeous. And I'm using right now at the moment, my favorite clear is Easy Flow clear powder. So yes, and I'm also using Easy Flow Grand Artist Over 508 brush. So right now, I already prepared a nail for you. So this is today's look. I'm excited because I feel like ombre is always in, and with a touch of just some sort of glitter, it just kind of like fancy the look up a little bit more. So hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn là một cái ombre mà thông thường mình làm ombre French á, thì cũng rất là đẹp, nhưng mà em biết là mùa hè đó là all year round, các bạn bỏ thêm một tí glitter lên thì nó rất là sang và đẹp. Thì hôm nay em sẽ hướng dẫn với các bạn cái kiểu mẫu này ha. Bây giờ em đã prep cái móng sẵn hết rồi. So I have prepped the nail and everything. So now we're just gonna get ahead and get started. So today I'm gonna em dùng những sản phẩm này là của Tony Lee ha, màu rất là đẹp. Cái này là soft white với lại màu pink mà nó có tí glitter trên đó. Thì cái màu này là các bạn thấy rồi đó. Thì bây giờ em sẽ bắt đầu nha. So cái kiểu mẫu này em nghĩ các bạn thông thường cũng có nhiều khách hàng request trong salon. Thì hôm nay em cũng muốn chia sẻ với các bạn một cái kiểu mẫu rất là dễ thương và các bạn có thể dùng. Em nghĩ cái này không có bao giờ ra out of style, có nghĩa lúc nào nó cũng thịnh hết. Thì bây giờ chúng ta cùng bắt đầu ha. Thì trước khi bắt đầu á, cái móng này á, thì em sẽ bỏ tí clear ha lên trên cái móng để cho nó có cái nối lên cái móng thiệt ha. So I'm just putting a little clear powder at the free edge just to give a little bit of extension and kind of like even the platform a little bit. So then I'm gonna go in with the soft white number 4 from Tony Lee. This is I really enjoy using his product. I find that it's really good quality acrylic powder, as you can tell. Since I'm doing fairly long, I'm gonna try to pick a large bead. So I'm just gonna pick a large bead and put it right there at the free edge, and then slowly work and blend it down. For ombre, it's really important that you guys keep the extension area really blended and smooth. So right now I'm just trying to use the body of my brush, really work on the body and try to extend them out as much as I can. Okay, bây giờ em lấy cái cọ ha, đẩy cái bột nó xuống. You notice with for this long nail, even with using the form, I have my ring finger support the bottom of the form to keep the form in shape so it doesn't move around. It's very important when you guys doing a form, you want to support the form. So các bạn thấy đó, em có làm form nhưng mà cái ngón ring finger này em cũng rất là support cái form. Để làm vậy thì cái shape mình sẽ ra chuẩn, cái form của mình không có move. Once I have that bead pressed into place, you don't want it too thick because that's where you're gonna blend the pink and the white together. Yeah, cái khúc này em hở chút xíu đó, thì em lấy cái cục nhỏ rất là nhỏ. Đó các bạn thấy không? Em sẽ blend nó vô, tại vì cái đó là cái nối của cái ombre ha. Mà các bạn đừng có muốn làm dày. Làm dày quá thì sẽ cái tí nó ra cái ombre nó không có đẹp, là tại vì cái trắng nó sẽ nhiều quá thì nó sẽ cao. Nó cao rồi tí nó cái hồng nó sẽ
nó sẽ có cái line, cái trắng và cái hồng. Mình muốn làm cho nó mỏng để tí nữa từ từ cái hồng nó sẽ blend xuống rất là đẹp ha. So the key of doing ombre, whether with color or with French, is this is the area where you need to pay attention to, because you want to keep it thin and kind of slowly blend it out as much you can. With this off-white, you see here is a nice blend, because you don't want to see just a white and then you want to fade it up and kind of blend it out slowly, so you have a nice gradient to begin with. So then the pink would just slowly blend it down together. Okay, so when you do when beginners, I notice this is where the area you guys have hard time with. Okay, so remember that. Just make sure this area depends. If you want you can go a little bit higher and then just have it blend down, but I like it like this. But you can also, let's just say you want it a little bit higher, it's just put it here and blend it down, and then make sure you use wet brush and blend it up. See, by doing so, you see how it's nicely blended. It doesn't give you like just a straight line. So that way your pink can slowly blend it down. Another tip with ombre too is that when you do this, it's best to let the off-white dry a little bit before you put the pink, because sometimes if you're not careful, you move both product at once. So make sure you have your white really sort of set. I would suggest that you guys do the off-white, maybe move to another finger and come back to the pink, because that way the white is almost set. Okay, and then you put the pink. Một cái ý kiến là em cũng muốn nhắc cho các bạn là trước khi mình làm cái hồng lên á, các bạn nên bỏ cái off-white này cho nó hơi khô chút xíu rồi mình bỏ cái pink lên. Tại làm như vậy thì tí nữa cái pink nó sẽ blend lên rất là đẹp. Tại vì nếu mà cái này ướt mà cái pink nó đều ướt, nhiều lúc các bạn không khéo á, thì các bạn move hai cái màu nó kéo xuống cùng một lượt thì nó không có ra đều đẹp. Thì mình đợi này chút xíu cho cái trắng nó almost gần giống như là sắp khô rồi đó, thì các bạn có thể dùng cái hồng. But for French ombre, it's almost best to use off-white rather than use a white, because the white is too starch white is so white, it will, then you have hard time to blending those two. So off-white is a little lighter white. So with the nice cover pink, or even with this glitter pink, it's still like a nice blend to it. Okay, so next I'm just gonna, before you put in the pink, even though the white, let's just say it's set, I still want to wet a little bit, because later you have almost like a wet slip. It's easier to apply the pink on, then it blends much easier. Next, I'm gonna take a medium size pink and place it not all the way, just right there. So what I'm gonna do is blend it, and before that, like I said, you want to wet it and then just blend. Then it comes out really nicely, because you're giving a little wet slipped, so then it just kind of blend and flow nicely. So you are established sort of apex area, and then it will give you a nice blend. If you beginning at this, I would not suggest to go all the way. It's just because you have to struggle with the cuticle area and then, try to blend that out at once. But by taking this, doing this, you kind of, worry just strictly about the blending out the pink and the glitter. You don't have to worry about the cuticle. So, em muốn làm một bead ngay cái chỗ này trước á, là thứ nhất, những các bạn mà mới làm á, các bạn chưa có khéo về vuốt cái bột đó, nó không có ra đẹp á, thì các bạn làm một cục dừa trên đây, đừng có làm trên cái cuticle. Tại các bạn mà lo làm cuticle, các bạn nhiều lúc không có kéo kịp á, nhất là mùa hè á, bột nó khô rất là nhanh, thì mình làm vậy thì cái bột nó kéo nó không có ra đều á, thì nó không có ra ombre đều ha. Thì that's why em just suggest là làm chia ra hai cục, làm vậy cho nó đẹp hơn ha. Đó. So next, I'm just gonna take a small bead of the same color, and then I'm gonna focus on the cuticle area.
I'm just gonna push that all the way and then make sure my brush behind the product, and now I can easily blend that out. And then if I have to, I can clean the cuticle. So now you just focus around the cuticle area. You don't have to worry about it. I'm always make sure take my brush and make sure the cuticle is nice and blend it down. So you can see with this 3 beads, it gives you a nice shaped, okay, ombre. So now, if you look at this area, this is where you need a clear, because if you look, you have a nice slope and the apex is right there. Apex is right there, but it's not still not even. I'm not gonna worry about it, because if you already have a nice gradient of this pink and the glitter down, I'll suggest just stop right there and just use clear, because later when you file, then you just file and even out the shape without bothering the pink and the white. So bây giờ các bạn coi lại ha, mình coi cái ombre của mình có đều chưa, và mình có cái đủ góc hai bên này chưa. Thứ nhất là hai bên này ha, với cái cuticle mình có đẹp chưa. Nếu mà đẹp rồi á mà nó chưa có bột, nó chưa, đa số bột nó cũng chưa có đều, nó chưa có chuẩn, thì các bạn nên dùng clear. Tại tí nữa cái clear nó sẽ mình cho một lớp clear mỏng mỏng á, thì cái clear nó sẽ ra đều hết, mà nó đều trên ngón. Mà tí nữa mình dũa, mình không có bay hết mấy cái hồng của mình hay là cái trắng của mình. Thì bây giờ em chỉ thấy đa số là cái móng nó cũng chuẩn rồi, chỉ có chỗ này em thiếu chút xíu thôi, hay là chỗ này em thiếu. Nhưng mà thường cái chỗ này á, em sẽ không có làm thêm màu trắng hay là màu hồng, là tại vì cái màu nó ra ombre đẹp rồi. Thì bây giờ mình chỉ bỏ một chút xíu clear hơn trên đây, cái em để trên đó ngay đó, cái từ từ em vuốt xuống ha, em vuốt xuống vậy đó, coi chỗ nào lõm á thì mình coi nó đều chưa đó, thì cái móng nó cũng đều rồi ha. So I'm gonna check one more time my apex. I just need a little bit more, so I'm just gonna use a very small bead of clear and put it right there where I need it, and then slowly blend it down. See, my shape is there. I have enough product and everything is nice and flush. So now I'm just gonna wait and pinch. Okay, em thấy nó chuẩn hết rồi. Bây giờ em chỉ đợi khô chút xíu rồi bắt đầu em bóp nó chút xíu cho nó vô, cho nó ra cái shape mình muốn thôi ha. So you want to give about 3 to 4 minutes, and then when you see like a matte finish, that's when you know it's ready. Or when you touch it, it has like a heating, like a heat sensation, then you know it's time to pinch. So you want to pinch the stress area, and then keep it pinch that little bit, and then just slowly pinch down to the free edge as well. Take the foam off, and then you want to squeeze the bottom. Kéo cái foam xuống, các bạn kéo cái này, mình bóp này chút xíu cái mình kéo xuống, làm vậy nó cái shape nó không có hư ha. As you can see, the shape is fairly good. I have a nice arch and apex area, and with the coffin shape, it's slightly sloping down. Of course, it's not 100% the way I want it, but you know, I still have to do a little shaping. So first, I'm just gonna take a file and do my straight wall here. So do both sides. You need from the cuticle to straight line. Now I'm just worried about the size first. So bây giờ em chỉ dũa hai bên hông cho nó thẳng lại thôi nha. And các bạn có muốn dũa cho nó thẳng thì các bạn phải ngồi thẳng ha. Ngồi thẳng thì với lại giữ cái đầu cái dũa thẳng thì cái móng sẽ ra thẳng trước ha. Thì bây giờ em lo cái hai bên hông cho nó thẳng trước. So now I'm just gonna go the side here. So you want to leave the straight and just file straight out. So you want to get a straight underside. You want to keep your file straight, so that way you don't have a ledge right here. If you go up like this, if you go angle like this, you see it, then you keep doing that, then you're gonna have a ledge right there. So keep your file underneath the nail and keep it straight. So that's how you're gonna get
laser straight line and keep doing it slowly and check. Don't do blindingly. Make sure you have a straight view as well and just go gently. Okay, các bạn muốn giữ cho cái dưới này nó thẳng á, thì các bạn phải giữ cái file straight thẳng thì nó sẽ ra thẳng ha. Các bạn mà cong như vậy thì nó sẽ đi cong quá thì nó sẽ mất cái dấu đây. Nếu mà các bạn shape cái móng rất là đẹp rồi mà chỉ có một góc mà nó yếu thì nó sẽ nó rất là dễ bị gãy nguyên cái móng luôn. Nên lúc mình dũa, nhất là cái góc này, các bạn phải để ý là mình giữ cái file cho rất là thẳng ha, đừng có cong nó lên góc độ này. Các bạn cứ làm vậy là cái góc độ phải giữ nó thẳng ha. Thẳng cái móng này ha, cho nó thẳng mà đi từ từ thôi, cái mình nhìn, còn không thôi các bạn có thể xoay cái người khách bên này nè, rồi các bạn nhìn ha, làm dũa 2-3 lần á, bắt đầu ngưng, mình check lại ha. Thì bây giờ hôm nay em sẽ làm coffin, thì bây giờ em sẽ làm hai bên hông này cho nó thon lại. Coffin có nhiều người thì thích vô taper rất là nhiều, hay là bóp vô nhiều, có nhiều người thích không, thì tùy theo các bạn và tùy theo khách. Thì trước khi mình làm mình sẽ hỏi khách bao nhiêu, thì bây giờ em sẽ làm cho nó thon lại cái hai bên hông này ha. So now I'm just gonna taper both sides in for coffin shape. So you just kind of do it slowly. I'm gonna angle my file and just slightly keep doing it until I get to the taper how I want it, and I stop. Make sure you doing a little bit on one side and stop. Don't keep on going, so then you have, you can have it slanted on one side, too much on one side, so keep that in mind. So các bạn làm cái từ từ. Sau bây giờ em sẽ vuốt bên này ha. So now I'm just gonna shape the sides, and you wanna taper in. This is how you're gonna get that contour and shape and taper in. I'm just showing you how to do the hand file a little bit so you just get to the shape, but in the salon you can also speed it up by using e-file, which I'm gonna do too as well. But just so that you know what to look for when you shape. Just don't blindingly shape it and then you lose too much on one side and then it will be unbalanced. Okay, bây giờ em muốn dũa cho nó nhanh hơn. So before I using my e-file, I make sure I clean the nail to make sure I have everything. I can see everything clearly. I just look at down my barrel again and look where I need it. Just slightly, because you don't want to do too much and then you lose the shape. And then I'm just gonna tilt her hand a little bit and slowly contour her cuticle a little bit. Not too much, because I didn't really apply a thick acrylic, so I make sure I don't file too much and lose that side. So now I'm just gonna slightly blend it out. You can see I don't really need much of shaping here because the shape is pretty much down to where I want it already. But I just try to refine and perfect it with this e-file so it's quicker. I'm just gonna clean the surface a little bit. I'm gonna look at my side view, see where I need it. It's almost there where I want it. Các bạn phải, lúc mà dũa, các bạn phải coi cái side view ha, bên trên cái ngón tay của khách hàng nè. Trên cái ngón này thì em biết cái bên này nó hơi dày chút xíu. So now I'm just taking and just lấy cái bên này nó dày thì em chỉ dũa này chút xíu cho nó mỏng lại. Cho cái bên này nó mỏng lại chút xíu ha. Vuốt nhẹ nhẹ thôi, tại vì cái bột của bạn đắp không có dày á, thì mình đừng có vuốt dũa nhiều quá thì nó mất bột ha. And I make sure it's straight and then clean chút xíu cho nó even lại ha. Bây giờ em chỉ dũa nó lại sơ sơ, tại em không có muốn dũa cái máy nhiều quá thì nó bay nhiều bột, thì cái shape của em đã có chuẩn rồi thì em không có muốn mất bột nhiều quá, thì em vuốt sơ sơ lại ha cho nó chuẩn lại. So now I'm gonna buff it with the sanding band. So bây giờ em dùng cái sanding band này ha, em vuốt sơ sơ lại ha, cho nó mịn lại, với lại cho nó bầu lại cái móng luôn ha. Với lại lúc này em sẽ đi cái máy chậm thì em có thể đi sát với cuticle luôn. Thì làm vậy thì giống như mình vừa bóp, mình vừa dũa cho cái móng nó bầu lại chút xíu mà cho nó mỏng mà nó mịn lại, với bóp sơ sơ luôn ha. This is a good time to kind of overall make sure you have everything contour and buff. This is also a good when you look down the barrel and where you find it's a little not even,
with this is like a buffer. You can just slowly smooth out the whole nail. So lúc này các bạn có thể dùng cái mày giống như cái buffer đó. Mình thấy cái chỗ nào mà nó chưa có được đều hay là chưa có even đó, các bạn lấy cái này buff sơ sơ lại cho nó mịn lại ha, lại cho nó đều lại bên móng luôn ha. Thì làm những cái móng ra rất là đẹp và chuẩn ha. Nếu mà chỗ nào thấy nó không được đều á, thì bây giờ mình có thể dùng cái side view này mình làm cho nó đẹp lại ha. Lại cái móng như thế này lúc nào cũng nó có cái apex, cái độ cao trên đây, từ từ nó xuống chút xíu, thì đó là cái móng nó sẽ rất là chuẩn ha. So now it's all buffed, I'm done. I'm just gonna clean it and have a final check. Bây giờ em dũa xong hết là buff nó xong ha, and make sure and check coi đúng ha. Thứ nhất là mình coi, nếu mà các bạn coi bên góc này á thì hai bên này đều mỏng hết ha. Nếu mà chỗ nào nó ấy, nếu mà chỗ nào nó còn cái line mà nó không có còn thấy mà kiểu như bên nào nó ấy chút xíu thì có thể buff sơ sơ chút xíu cho nó mịn lại thôi ha. Lại còn make sure double check coi hai bên hông nó có đều hết chưa ha. Lại các bạn coi á, form á, là em thích nhất là cái chỗ dưới này nó rất là sạch. So I love the underneath look. See how clean that is. So the side and the extension edge, it should be about a credit card thick. So that's how you check your form fitting and your form placement. Make sure it fits nicely and do it correctly. Then that's how it is. The side thickness and the extension edge is about credit card thickness. Okay. So các bạn check á, là các bạn thấy cái hai bên hông này ha, hai cái bên hông của cái móng này, với lại cái trên góc độ dày của trên cái góc móng này là nó dày khoảng chừng credit card ha. Thì nếu mà các bạn làm vậy là các bạn dũa vừa đúng mà vừa đẹp nữa, là vừa ra cái shape nữa ha. And I have enough thickness at the apex. Okay. And everything is nice and clean. Now I'm just gonna clean it. Gonna spray a little bit of cleanser and just wipe that dry. And you can see everything nice and clean. See that? So now the view is amazing. This is where my favorite. I'm gonna use maxi gel top. Ok, bây giờ em sẽ bỏ cái gel top mà các bạn thấy là cái French á, mình có ra đẹp hay không á, là lúc này các bạn bỏ gel top nó sẽ ra ha. Đó, em đợi em làm này xong rồi em sẽ bỏ vô máy kia nó 1 phút ha. So after this I'm just gonna have her go in the lamp, LED lamp for 1 minute. Okay. So after 1 minute here, I'm just gonna finish with the cuticle oil. So then I'm just gonna rub on it and you can see. Ta-da! How gorgeous that is. Các bạn thấy không? Nó ra rất là đẹp. So cho em nhắc lại là lúc mà các bạn làm cái trắng á, nhớ cái lúc mà mình đắp cái trắng á, thì mình đắp vừa nhẹ và cho cái độ mỏng ngay cái chỗ hai cái hồng và cái trắng nó đi lên với nhau, thì cái chỗ trắng nó phải mỏng và đẹp. Thì lúc mà các bạn đắp cái hồng lên thì rất là ra đẹp. Even cái này nó không có phải là cover pink mà nó có glitter, nhưng mà ra rất là đẹp và chuẩn. Đó là cái nhờ lúc mà mình đắp cái trắng á, mình phải đắp cho nó đẹp và mỏng ngay cái chỗ nối thì nó ra rất là đẹp. Nhớ các bạn dùng cái soft white nha, đừng có dùng cái white. Cái white thì nó ra trắng quá thì nó sẽ khó che cái trắng đậm, còn cái trắng này lợt thì nó dễ che hơn. Thì đó là cái cách mà em làm cái ombre French này với lại cái glitter ha. Thì các bạn làm cái kiểu mẫu này em nghĩ khách hàng rất là thích, tại vì ai cũng chuẩn giống cái kiểu French look, nhưng mà bây giờ mình làm cái ombre thì nó từ hồng nó ra trắng ha. Các bạn thấy đó, ra rất là đẹp và cũng rất là mỏng, nhưng mà nó rất là chắc nha các bạn, là tại vì lúc mà các bạn làm form á, hay là các bạn làm tip á, nhớ bóp sơ thì nó có cái độ cong C-curve này á, thì nó sẽ giữ lâu và rất là bền. So this is a complete look, you guys. This is a French ombre or pink and white ombre with twist with glitter. So I love this look. I find it's really kind of like a year-round wear. So I hope you like that. Yeah, with a nice shape like this, I'm sure your clients will love it. Okay, guys.
this is it. Thank you for watching. I hope you enjoyed that. If you have any comments or questions, leave in the comments below. And again, thank you for tuning in. Have a good one, and I will see you next show. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Em cũng mong những giây phút vừa qua thì em cũng chia sẻ vài cách để cho các bạn làm một cái kiểu mẫu French Ombre với glitter rất là đẹp. Thì em nghĩ nếu mà các bạn chịu khó tập sơ sơ thì cái kiểu mẫu này em biết nhiều khách hàng cũng rất là thích. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại chương trình kế tiếp. Bye!